đến thăm anh à? Em đến thăm anh nè, anh có vui không? Anh vui. Vui mà sao mặt mày bí xỉ vậy? Em đến thăm anh dù không đón mời, vì anh quá nghèo đâu dám hở môi. Căn gác không tên nằm trong phố nhỏ, gặp ghềnh qua lối quanh co, vào đây kiếp sống đơn sơ. Thấy anh có em có bạn có đôi, ai nay cũng yên bề gia thất. Còn mình tuổi quá 30 vẫn còn sống cô đơn trong mái nhà tranh, một nát chung quy cũng chỉ tại anh nghèo. Nhắc cuộc tình duyên càng tuổi phận thêm nhiều, hai tiếng yêu luôn còn ngại ngùng không dám nói, huống hồ gì tính đến việc trầu cao. Đã gọi là thương nhau sao anh còn tính chuyện thiệt xa hơn, em đang đợi chờ anh dứt khoát một lời. Em thương thì nhiều mà không dám hở môi, bởi tôi nghèo nên ngày đêm chiếc bóng. Anh nói vậy là sao em không hiểu? Thì em nghĩ coi, anh nghèo quá lấy tiền đâu làm lễ cưới hả em? Tiền không có lấy gì làm lễ cưới, còn phải lo đãi đàn đàn cái rồi đàn cái nữa em ơi. Anh đừng có lo trời xanh voi xanh cỏ, mà nè, nếu anh nghĩ vậy hoài chắc suốt đời anh ở giá quá à. Em sẽ mua gánh bán bưng đầu sau cuối chợ, để anh ở nhà lo viết nhạc làm thơ. Em nói thiệt phải không em? Em nói thiệt mà, anh không tin em mà. Mừng quá em ơi. Vậy hả? Vậy anh hãy chuẩn bị đi, để còn qua gặp ba má của em nữa. Em ơi, em ơi, tiền đâu đám cưới bây giờ,
mà em nhắc đến thêm buồn. Xin người cả suốt đời, dù nghèo ta vẫn bên nhau, miễn đừng có phụ lòng. Bề duyên nợ chớ đâu cần chi chọn lễ xem vào. Xuân mạng hè xa anh còn đợi đến năm nào? Em không nhớ câu kiếp sao đừng lấy chồng thi sĩ. Nghèo lắm em ơi, khổ lắm em ơi. Em mong sao cho hai đứa được nên duyên, dù phải trải qua muôn ngàn gian khổ. Chỉ mong đêm đêm từ trong căn gác nhỏ có giọng ngâm thơ hòa lớn mây cung đàn. Em nghe em nói sao mà anh cảm thấy nôn bụng quá à? Vậy hả? Hai đứa yêu nhau chùm hai mái đầu, lòng như báo lòng không muốn rời nhau. Câu ái ân xin người ca suốt đời, dù nghèo ta vẫn chung đôi, miệng đừng có phụ lòng nhau. Ta sống bên nhau với niềm tin sắt đá, một túp liệu tranh với hai quả tim mài vàng. Anh ơi dù đói nghèo ta vẫn bên nhau, bởi nghèo tiền nghèo bạc chứ không nghèo nhân nghèo. Dù cho giặc đổi sao dời, anh hứa trọn đời chỉ yêu có em thôi.